Nhân vật Dorian Gray xuất hiện trong tiểu thuyết kinh điển The Picture of Dorian Gray của nhà văn người Ireland Oscar Wilde, xuất bản lần đầu vào năm 1890. Tác phẩm kể về một chàng trai trẻ đẹp trai, là biểu tượng của sắc đẹp và tuổi trẻ vĩnh cửu. Nhưng liệu đó có phải là một phước lành hay chỉ là một lời nguyền? Khi đứng trước bức chân dung phản chiếu vẻ ngoài không tì vết của mình, Dorian đã thực hiện một sự đánh đổi đầy cám dỗ. Giữ mãi nét đẹp hoàn mỹ trong khi mọi dấu vết của thời gian, tội lỗi và dục vọng sẽ in hẳn lên bức tranh. Cứ mỗi lần đắm chìm vào khoái cảm phù phiếm, sự mục ruộng trong tâm hồn anh lại sâu thêm, nhưng anh không thể dừng lại. Bởi lẽ, khoái cảm giống như một cơn khát vô tận, càng theo đuổi, anh càng cảm thấy trống rỗng và lạc lối. Xã hội hiện đại cũng không khác gì Dorian Gray. Chúng ta bị cuốn vào cuộc đua không hồi kết của danh vọng, vật chất và sự công nhận. Chúng ta tin rằng càng sở hữu nhiều, càng trải nghiệm nhiều, cuộc sống sẽ càng hạnh phúc. Nhưng liệu có phải vậy? Hay chúng ta chỉ đang đánh đổi bản thân để chạy theo những ảo ảnh phù phiếm và cuối cùng chỉ nhận lại sự trống rỗng bên trong? Video này Triệt Tâm sẽ đưa bạn qua những góc nhìn sâu sắc từ triết học, tâm lý học và khoa học thần kinh để khám phá bản chất thực sự của khoái cảm. Liệu đó là cánh cửa dẫn đến hạnh phúc hay là sự trói buộc tâm hồn con người? Dorian Gray bước vào cuộc sống như một biểu tượng của tuổi trẻ và sắc đẹp hoàn mỹ. Nhưng đằng sau dáng vẻ rằng ngồi ấy là nỗi ám ảnh vô hình về sự phai tàn. Từ khoảnh khắc họa sĩ Basil Hallward về nên bức chân dung, Dorian nhận ra rằng tuổi trẻ là phù du, sắc đẹp là tạm bợ, và từ đó, một nỗi sợ vô hình len lỏi trong tâm trí anh. Anh ao ước một điều không tưởng, được giữ mãi về ngoài hoàn hảo trong khi bức tranh sẽ gánh chịu mọi dấu vết của thời gian, tội lỗi và dục vọng. Ban đầu, cuộc sống của Dorian là chuỗi ngày tràn ngập khoái lạc. Anh tận hưởng sự ngưỡng mộ của mọi người xung quanh, đắm chìm trong những bữa tiệc xa hoa, những mối tình nồng nhiệt và cảm giác chinh phục không giới hạn. Với mọi lời tán dương, mọi ánh mắt khao khát, Dorian càng tin rằng mình là kẻ chiến thắng trong trò chơi của sắc đẹp và khoái cảm. Nhưng anh không nhận ra rằng khoái cảm là một con dao hai lưỡi. Nó đến nhanh chóng nhưng cũng tan biến trong chớp mắt, để lại một nỗi trống rỗng khiến anh phải tiếp tục tìm kiếm nhiều hơn. Sự thỏa mãn ban đầu dần trở thành cơn nghiện. Dorian không còn hài lòng với những trải nghiệm bình thường mà khao khát những điều mới mẻ, táo bạo hơn. Anh từ bỏ tình yêu thuần khiết với Sybil Vane, một nữ diễn viên đầy mộng mơ, chỉ vì cảm giác chinh phục đã phải nhật. Anh lao vào những mối quan hệ phù phiếm, nơi quyền lực và dục vọng lên ngôi. Tuy nhiên, dù chạm tới bất cứ điều gì, cảm giác thỏa mãn vẫn luôn thoáng qua, để lại một hồ sâu trống rỗng mà không gì có thể lấp đầy. Những dấu vết của lối sống truy lạc không thể hiện trên gương mặt Dorian, nhưng bức chân dung ngày một trở nên ghê rợn, phản chiếu chính con người thật sự của anh. Mỗi lần chiêm ngưỡng nó, Dorian lại cảm thấy kinh hoàng, không phải vì những nếp nhăn hay sự già đi, mà vì bức tranh phơi bày sự suy đồi trong tâm hồn anh. Nhưng thay vì dừng lại, anh càng lấn sâu hơn vào những cám dỗ, hy vọng rằng khoái cảm sẽ giúp anh thoát khỏi thực tại đang dần bủa vây. Câu chuyện của Dorian Gray là một phép ẩn dụ hoàn hảo cho xã hội hiện đại. Chúng ta giống như Dorian đang bị mê hoặc bởi vẻ ngoài, bởi sự công nhận từ người khác và bởi những khoái cảm tức thời. Mạng xã hội trở thành bức chân dung thời hiện đại, nơi chúng ta tạo dựng một hình ảnh hoàn hảo và che giấu những khuyết điểm bên trong. Nhưng càng theo đuổi sự hoàn hảo đó, chúng ta càng cảm thấy lạc lõng, xa rời con người thật của mình. Dorian Gray không nhận ra rằng khoái cảm là một cơn khát không bao giờ có thể được làm dịu. Càng tìm kiếm, anh càng trở thành nô lệ cho chính những thứ anh từng kiểm soát. Vậy khoái cảm có thực sự là chìa khóa của hạnh phúc, hay chỉ là một cái bẫy khiến con người mãi mãi mắc kẹt trong vòng xoáy không có điểm dừng? Thông qua lăng kính triết học, tâm lý học và khoa học thần kinh, nơi chúng ta sẽ tìm hiểu bản chất thật sự của khoái cảm và cách con người có thể thoát khỏi vòng xoáy của nó để hướng tới một cuộc sống cân bằng và ý nghĩa hơn. Khoái cảm và hạnh phúc luôn là chủ đề gây tranh cãi trong triết học suốt hàng ngàn năm qua. Ba triết gia nổi bật Epicurus, Schopenhauer và Nietzsche đã đưa ra những quan điểm khác nhau, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về mối quan hệ giữa khoái cảm và hạnh phúc thực sự. Epicurus cho rằng khoái cảm là con đường dẫn đến hạnh phúc, nhưng đó không phải là sự chạy theo những lạc thú xa hoa. Ông phân biệt giữa khoái cảm cần thiết, những nhu cầu đơn giản như thức ăn, tình bạn và sự an nhiên, với khoái cảm phù phiếm như danh vọng hay quyền lực.
Theo Epicurus, hạnh phúc đích thực đến từ sự kiểm soát ham muốn, tận hưởng những điều giản dị và tránh xa dục vọng thái quá. Nếu Dorian Gray áp dụng triết lý này, anh sẽ học cách trân trọng những khoái cảm nhỏ bé, thay vì chìm đắm trong sự xa hoa vô độ. Tuy nhiên, giống như con người ngày nay, Dorian tin rằng sự ngưỡng mộ, tiền tài và sắc đẹp là thước đo hạnh phúc, điều mà Epicurus cảnh báo sẽ chỉ mang lại khổ đau. Trái ngược với Epicurus, Arthur Schopenhauer nhìn khoái cảm với sự bi quan. Ông cho rằng cuộc đời là một chuỗi những ham muốn không hồi kết. Khi đạt được một mục tiêu, ta chỉ thỏa mãn trong chốc lát, sau đó lại tiếp tục khao khát thứ khác. Đây chính là vòng lặp vô tận của sự bất mãn và khổ đau. Dorian Gray là một minh chứng sống động cho triết lý của Schopenhauer. Mỗi lần đạt được khoái cảm, từ sự ngưỡng mộ đến những mối quan hệ phù phiếm, anh nhanh chóng cảm thấy không đủ và lại lao vào những thú vui mới. Tuy nhiên, thay vì đạt được hạnh phúc, Dorian ngày càng cảm thấy trống rỗng, giống như con người ngày nay không ngừng theo đuổi vật chất và thành công mà chẳng bao giờ thực sự hài lòng. Schopenhauer cảnh báo rằng cách duy nhất để thoát khỏi vòng lặp này là giảm bớt ham muốn và học cách chấp nhận cuộc sống như vốn có. Nhưng thực tế, con người ngày nay thường không sẵn lòng làm điều đó. Nietzsche không phủ nhận khoái cảm, nhưng ông không xem nó là mục tiêu lớn nhất. Thay vào đó, Nietzsche coi khoái cảm là một công cụ thúc đẩy sự phát triển bản thân, giúp con người vươn lên và chinh phục giới hạn của mình. Theo ông, những khoái cảm cao cấp, xuất phát từ sự sáng tạo, ý chí và khát vọng chinh phục, mới là con đường dẫn đến sự thỏa mãn thực sự. Nếu Dorian Gray sống theo triết lý của Nietzsche, anh sẽ không bị ám ảnh bởi sự công nhận bên ngoài, mà sẽ tìm kiếm giá trị thực sự từ bên trong. Tuy nhiên, thay vì sử dụng khoái cảm để phát triển, Dorian để nó kiểm soát mình, biến thành một kẻ lệ thuộc vào dục vọng và ánh mắt ngưỡng mộ của người khác. Trong xã hội ngày nay, Nietzsche nhắc nhở chúng ta rằng thành công và hạnh phúc không nằm ở sự hưởng thụ, mà là ở việc ta trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Từ ba góc nhìn trên, có thể thấy rằng nếu không được kiểm soát, nó có thể trở thành nơi giam cầm con người trong vòng lặp của sự bất mãn và vô nghĩa. Epicurus dạy chúng ta tìm kiếm hạnh phúc từ sự giản dị. Schopenhauer cảnh báo về vòng lặp vô tận của ham muốn, còn Nietzsche khuyến khích con người biến khoái cảm thành động lực để vươn lên. Dorian Gray là một bài học rõ ràng về việc không làm chủ được khoái cảm. Anh đã để nó kiểm soát cuộc sống mình, chạy theo sự phù phiếm và cuối cùng nhận ra rằng khoái cảm không bao giờ là đủ. Giống như Dorian, chúng ta có thể đang tự trói buộc mình trong cuộc đua vô tận của khoái cảm mà không hề nhận ra. Qua câu chuyện của Dorian Gray và những triết lý cổ điển, chúng ta có thể rút ra một số bài học giá trị cho cuộc sống hiện nay. Thứ nhất, tận hưởng khoái cảm một cách tỉnh táo, trân trọng những khoảnh khắc nhỏ bé và tìm niềm vui trong sự giản dị. Thứ hai, giảm bớt ham muốn, học cách biết đủ và chấp nhận hiện tại, thay vì không ngừng theo đuổi những thứ xa vời. Thứ ba, hướng tới giá trị lâu dài. Khoái cảm chỉ là phương tiện, không phải mục đích. Hãy tìm kiếm sự phát triển và ý nghĩa trong cuộc sống. Từ những góc nhìn triết học, chúng ta thấy rằng khoái cảm có thể là một cái bẫy tinh vi. Nhưng điều gì khiến con người không thể cưỡng lại sức hút của khoái cảm? Để hiểu rõ hơn, hãy cùng triệt tâm tìm hiểu từ góc độ tâm lý học. Khoái cảm không chỉ là cảm giác, mà là một phần không thể thiếu trong cấu trúc tâm lý của con người. Từ thời nguyên thủy, bộ não đã được lập trình để tìm kiếm và phản ứng với khoái cảm như một cơ chế sinh tồn. Tuy nhiên, trong thế giới hiện đại, nơi khoái cảm có thể dễ dàng đạt được mà không cần nỗ lực quá nhiều, con người rơi vào vòng xoáy khao khát vô tận, không bao giờ cảm thấy đủ. Dorian Gray là một ví dụ hoàn hảo của sự mất kiểm soát trước khoái cảm. Ban đầu, những niềm vui từ sự ngưỡng mộ và tình yêu là đủ để làm anh thỏa mãn, nhưng theo thời gian, sự thỏa mãn đó trở nên nhạt nhòa. Dorian không còn cảm thấy hạnh phúc với những gì anh có. Anh khao khát nhiều hơn, những mối quan hệ sâu sắc hơn, những trải nghiệm mạnh mẽ hơn, những lời tán dương không ngừng nghỉ. Tại sao chúng ta luôn cảm thấy thiếu thốn ngay cả khi đã đạt được nhiều thành tựu? Bộ não con người hoạt động dựa trên một hệ thống phần thưởng mạnh mẽ, mà dopamine là nhân tố cốt lõi. Dopamine là một chất dần truyền thần kinh đóng vai trò thúc đẩy con người tìm kiếm niềm vui và phần thưởng. Khi chúng ta đạt được một thành công nhỏ, não bộ giải phóng dopamine, tạo ra cảm giác hưng phấn và thúc đẩy ta tiếp tục hành động để đạt được nhiều hơn. Vấn đề nảy sinh khi con người trở nên phụ thuộc vào cơ chế này. Giống như Dorian Gray, khi đã quen với những thành tựu trước đó,
chúng ta không còn cảm thấy hài lòng với cùng một mức độ khoái cảm nữa. Hiện tượng này gọi là sự thích nghi khoái cảm, hedonic adaptation, nghĩa là những gì từng khiến ta vui sướng trước đây sẽ dần trở nên bình thường và chúng ta sẽ lại khao khát một điều gì đó mạnh mẽ hơn. Trong cuộc sống bây giờ, điều này trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Mạng xã hội là một ví dụ điển hình. Mỗi lượt thích, mỗi lời khen ngợi ban đầu mang lại cảm giác phấn khích, nhưng rồi ta lại cảm thấy trống rỗng và cần nhiều hơn để tiếp tục thỏa mãn. Chúng ta bị mắc kẹt trong vòng lặp dopamine, khiến khoái cảm không bao giờ đủ. Và bạn biết đó, có rất nhiều câu chuyện từ những người giàu có cho đến rất giàu có, họ vẫn rơi vào cái bẫy hư vinh này. Theo lý thuyết so sánh xã hội của nhà tâm lý học Leon Festinger, con người có xu hướng đo lường giá trị của bản thân bằng cách so sánh với người khác. Trong trường hợp của Dorian Gray, sự ám ảnh về khoái cảm không chỉ đến từ bên trong, mà còn từ áp lực của xã hội thượng lưu, nơi mọi người đều khao khát sự hoàn hảo, giàu có và địa vị. Dorian không chỉ muốn giữ lại vẻ đẹp của mình, mà còn muốn chiếm đoạt mọi khoái cảm mà người khác có thể mơ ước. Chúng ta nhìn thấy cuộc sống hoàn hảo của người khác, những kỳ nghỉ xa hoa, những mối quan hệ viên mãn, những thành công rực rỡ, và tự hỏi liệu bản thân có đang bỏ lỡ điều gì không. Sự so sánh này tạo ra áp lực vô hình, buộc chúng ta phải tiếp tục tìm kiếm khoái cảm để chứng minh giá trị của bản thân. Một trong những bi kịch lớn nhất của Dorian Gray là sự mất đi khả năng yêu thương chân thật. Ban đầu, anh yêu Sybil Vane bằng tất cả sự trong sáng và nhiệt thành, nhưng khoái cảm đến từ tình yêu dần trở nên mờ nhạt, và anh bắt đầu tìm kiếm những mối quan hệ mới để thay thế cảm giác hưng phấn ban đầu. Điều này phản ánh một thực tế tâm lý phổ biến. Khi con người không cảm thấy hài lòng với một mối quan hệ lâu dài, họ có xu hướng tìm kiếm sự mới mẻ ở bên ngoài, dẫn đến những vòng lặp không hồi kết của sự khao khát. Nhiều nghiên cứu tâm lý đã chỉ ra rằng khoái cảm trong các mối quan hệ tình cảm không chỉ phụ thuộc vào cảm giác ban đầu, mà còn là sự nuôi dưỡng và phát triển dài lâu. Nhưng con người ngày nay, giống như Dorian, thường bỏ qua điều này mà chỉ tập trung vào khoái cảm tức thời. Vậy làm thế nào để phá vỡ vòng lặp khoái cảm? Tâm lý học đưa ra nhiều phương pháp giúp kiểm soát nhu cầu khoái cảm và tìm thấy sự hài lòng bền vững hơn. Một số giải pháp bao gồm thực hành chánh niệm, mindfulness, học cách trân trọng khoảnh khắc hiện tại thay vì luôn hướng về những điều chưa đạt được. Sống chậm lại và cảm nhận những niềm vui nhỏ trong cuộc sống là chìa khóa để thoát khỏi vòng lặp khoái cảm không hồi kết. Hạn chế sự tiếp xúc với những kích thích liên tục, giảm bớt thời gian trên mạng xã hội, giảm tiêu thụ thông tin gây áp lực để tập trung vào giá trị thật của bản thân. Tái định nghĩa thành công. Thay vì đo lường thành công bằng vật chất và địa vị xã hội, hãy hướng tới sự bình yên bên trong và những giá trị tinh thần lâu dài. Xây dựng mối quan hệ chân thành. Tìm kiếm và duy trì những mối quan hệ có ý nghĩa, thay vì những mối quan hệ chỉ để thỏa mãn nhu cầu khoái cảm tạm thời. Thiết lập ranh giới cá nhân. Học cách nói không với những cám dỗ và kiểm soát ham muốn của bản thân để không bị cuốn vào vòng xoáy của khoái cảm tức thời. Chúng ta cần học cách làm chủ ham muốn, tìm kiếm sự thỏa mãn từ những giá trị thực sự, thay vì để khoái cảm dẫn dắt. Hãy nhớ rằng, khoái cảm là một phần của cuộc sống, nhưng nó không phải là toàn bộ cuộc sống. Và dưới góc nhìn khoa học thần kinh, bạn sẽ hiểu rõ hơn cách bộ não kiểm soát khoái cảm và tại sao chúng ta lại dễ dàng bị cuốn vào vòng lặp không bao giờ kết thúc. Như chúng ta đã biết, bộ não con người hoạt động dựa trên hệ thống phần thưởng, nơi dopamine đóng vai trò chủ chốt. Một cơ chế khiến con người không bao giờ thực sự hài lòng với những gì mình đang có. Hãy tưởng tượng khi bạn lần đầu tiên thưởng thức một món ăn yêu thích, cảm giác ngon miệng khiến bạn thỏa mãn tột độ. Nhưng rồi, khi ăn món đó nhiều lần, sự hứng thú ban đầu dần phải nhắc, và bạn bắt đầu tìm kiếm những hương vị mới lạ hơn để kích thích vị giác. Đây chính là cách bộ não bị cuốn vào vòng xoáy không hồi kết, giống như Dorian Gray không bao giờ cảm thấy đủ với sắc đẹp và sự ngưỡng mộ từ xã hội. Tương tự, những người nghiện chất kích thích cũng rơi vào vòng lặp này. Ban đầu, họ chỉ cần một lượng nhỏ để cảm thấy hưng phấn, nhưng dần dần, liều lượng đó không còn đủ để mang lại cảm giác như trước, buộc họ phải tăng cường sử dụng nhiều hơn. Kết quả là họ trở thành nô lệ của cơn thèm khát không thể kiểm soát, và cuộc sống dần rơi vào sự bế tắc và suy sụp. Khi con người lạm dụng khoái cảm, bộ não dần trở nên phụ thuộc và hình thành nên các đường mòn thần kinh, khiến họ quay trở lại với những hành vi mang lại sự thỏa mãn, dù biết rằng nó có thể gây hại. Điều này lý giải vì sao nhiều người không thể từ bỏ thói quen lướt mạng xã hội liên tục,
mua sắm quá mức hay tìm kiếm sự công nhận từ người khác. Việc tiếp xúc thường xuyên với các kích thích mạnh như vậy có thể làm suy giảm khả năng tận hưởng những niềm vui giản dị trong cuộc sống, dẫn đến sự trống rỗng và bế tắc về mặt cảm xúc. Giống như Dorian Gray ngày càng phụ thuộc vào những cuộc vui trác táng, con người hiện đại cũng rơi vào vòng lặp của khoái cảm mà không thể thoát ra. Để kiểm soát khoái cảm và tìm lại sự cân bằng, triết tâm khuyên bạn nên thực hành phương pháp phổ biến có tên là Dopamine Detox, giải độc dopamine, tức là tạm thời ngừng tiếp xúc với những nguồn kích thích khoái cảm cao như mạng xã hội, tiêu dùng quá mức hoặc những trò giải trí mang tính kích thích dopamine liên tục. Khi bộ não được cài đặt lại, nó sẽ trở nên nhạy cảm hơn với những niềm vui nhỏ bé trong cuộc sống, chẳng hạn như đọc sách, đi dạo hoặc tận hưởng những khoảnh khắc bình yên. Trong thế giới ngày nay, điều quan trọng không phải là loại bỏ hoàn toàn khoái cảm, mà là học cách làm chủ nó, tận hưởng những điều giản dị và hướng tới những giá trị bền vững hơn. Qua câu chuyện của Dorian Gray không chỉ là một tác phẩm văn học, mà còn là một lời cảnh tỉnh mạnh mẽ về bản chất của khoái cảm và sự khao khát vô tận của con người. Từ góc nhìn triết học, tâm lý học và khoa học thần kinh, chúng ta đã khám phá ra rằng khoái cảm, dù là yếu tố không thể thiếu trong cuộc sống, lại có thể trở thành con dao hai lưỡi nếu không được kiểm soát đúng cách. Dorian Gray đã chọn khoái cảm làm lẽ sống, tin rằng nó sẽ mang lại hạnh phúc và sự bất tử. Nhưng càng theo đuổi, anh càng rơi vào vực sâu của sự trống rỗng. Giống như Dorian, con người hiện đại cũng bị cuốn vào vòng xoáy của khoái cảm tức thời. Từ việc chạy theo những giá trị bề nối như sắc đẹp, danh vọng, tiền bạc, đến những thú vui nhất thời như mạng xã hội, mua sắm và các mối quan hệ thoáng qua. Kết quả là một cuộc sống đầy những khoảnh khắc thỏa mãn thoáng qua, nhưng thiếu vắng sự bình an và mãn nguyện thực sự. Việc rèn luyện tinh thần độc lập, tập trung vào giá trị nội tại sẽ giúp chúng ta thoát khỏi sự lệ thuộc này. Hãy tự hỏi, điều gì thực sự mang lại giá trị lâu dài cho cuộc đời bạn? Thay vì để khoái cảm chi phối, hãy định hướng cuộc sống bằng những giá trị bền vững như tình yêu, sự cống hiến và phát triển bản thân. Và luôn nhờ thực hành chánh niệm để biết dừng lại trước khi bị cuốn vào những cám dỗ tức thời. Nó cũng giúp bạn học cách trân trọng hiện tại, thay vì mãi chạy theo tương lai xa vời. Nếu coi khoái cảm là công cụ để trải nghiệm và làm phong phú cuộc sống, nó sẽ trở thành một phần tích cực trong hành trình trưởng thành. Nhưng nếu để nó kiểm soát và dẫn dắt, khoái cảm sẽ biến thành nhà tù vô hình, giam giữ con người trong vòng lặp của sự thiếu thốn và không thỏa mãn. Hãy dành thời gian để suy ngẫm và thực hiện những thay đổi nhỏ, như tận hưởng những khoảnh khắc đời thường, xây dựng mối quan hệ chân thành và sống một cuộc đời có chủ đích. Đừng để khoái cảm điều khiển bạn, hãy làm chủ nó và hướng nó theo con đường hạnh phúc bền vững. Câu chuyện của Dorian Gray kết thúc trong bi kịch, nhưng cuộc đời bạn không cần phải như vậy. Hãy tỉnh táo trước những cám dỗ, tìm kiếm giá trị đích thực và sống một cuộc đời trọn vẹn. Hạnh phúc không phải là đích đến, mà là hành trình mà bạn có thể lựa chọn ngay từ bây giờ. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Triết Tâm. Chúc bạn cùng gia đình thật nhiều sức khỏe.